Bài suy niệm thứ 22. Buồn sầu của các con sẽ biến thành vui mừng. Niềm vui của hy vọng. Giữa những cây bách và cây vả, với hương thơm của những bông hoa đầu tiên của mùa xuân, mặt trời bắt đầu lặn, không khí tươi mát. Hai người rảo bước nhanh trên con đường hướng về Emau, một làng cách Jerusalem chừng 11 cây số. Họ buồn sầu chán nản. Những tâm tình và thăng trầm của họ làm cho chúng ta nghĩ tới con đường chúng ta đi trong thời điểm lịch sử hiện nay của hội thánh. Trên đường Emau, giống như hai môn đệ buồn sầu than thở, chúng tôi đã hy vọng chính Ngài sẽ giải thoát dân Israel. Nhưng nói theo kiểu loài người, nhiều khi hội thánh cũng cảm thấy mỏi mệt, buồn sầu, thất vọng vì tình trạng thế giới ngày nay. Như chúng ta mô tả trong bài suy niệm thứ 4, đó là sự thất vọng của một hội thánh dựa trên những hy vọng hão huyền. Chúa Giêsu, người mà hai môn đệ tưởng là một lữ khách, đã giải thích cho họ về Kinh Thánh, bắt đầu từ ông Mai-sen tới các ngôn sứ, giúp họ hiểu một chân lý bí ẩn. Đấng Thiên Sai đã chẳng phải chịu những hình khổ ấy trước khi bước vào vinh quang của Ngài sao? Chúa Kitô đấng chịu đóng đinh và đã sống lại qua cuộc xuất hiện của Ngài với các môn đệ trên đường Emau đã tỏ cho chúng ta thấy rõ mầu nhiệm sự chết và sự sống, thập giá và sự sống lại. Chính là chìa khóa để hiểu Kinh Thánh và qua đó hiểu đời sống của hội thánh. Niềm hy vọng của chúng ta không đứng vững nếu không dựa trên lời Chúa, trên mầu nhiệm thánh giá và sự phục sinh vinh hiển của Chúa. Chúa Kitô hiện diện trong hội thánh khi Kinh Thánh được đọc lên. Việc Ngài cùng đi với các môn đệ, hành trình với họ, chứng tỏ chắc chắn Ngài cũng đồng hành với chúng ta qua dòng lịch sử như ánh sáng chiếu soi và như lửa sưởi ấm tâm hồn. Khi Ngài bẻ bánh, một cử chỉ chắc chắn đã thức tỉnh ý thức của hai môn đệ, bắt họ mở ra và họ nhận ra Chúa Giêsu. Cũng vậy, chỉ với con mắt đức tin, giáo hội mới có thể nhận ra Chúa Giêsu. Ngài đã ban cho các môn đệ bánh thánh thể, và qua đó Ngài đi vào tâm hồn họ. Ngài không chỉ ở một mình trước mặt họ, giữa họ, nhưng từ nay Ngài ở trong họ. Một sự hiện diện yêu thương có thể thay đổi đời sống họ. Trên đường Emau, các môn đệ chỉ cho chúng ta thấy con đường này nhờ thánh thể. Lời Chúa, mầu nhiệm thánh giá, hội thánh có thể khiêm tốn tiến bước và hân hoan trên con đường của mình, luôn được nâng đỡ nhờ sự hiện diện của Chúa Cứu Thế. Đổi hướng đi, Thánh Luca viết, họ đứng dậy và trở về Jerusalem ngay. Sức mạnh do sự hiện diện của Chúa Kitô đã làm phép lạ. Họ quay trở lại về Jerusalem, tâm hồn tràn đầy vui mừng. Từ nay, họ thành chứng nhân, những người rao giảng điều họ đã cảm nghiệm, sự hiện diện của Chúa Giêsu nơi họ, sức mạnh đảo lộn của lời Ngài soi sáng toàn thể Kinh Thánh. Tình bạn của đấng phục sinh đã làm cho họ kêu lên,
xin ở lại với chúng tôi vì trời đã xế chiều. Và rồi bữa ăn ấy do Chúa Giêsu phục sinh tặng, trong đó một lần nữa, nhưng lần này Ngài là đấng phục sinh, hiến mình cho các môn đệ như bánh phục sinh và sự sống. Tại Jerusalem, họ thấy 11 môn đệ đang hội họp cùng các bạn khác. Những người ấy cũng đã biết rằng Chúa đã sống lại từ cõi chết. Trong niềm vui chia sẻ cho nhau, họ thông cho nhau tin vui Chúa đã sống lại. Những người ở trong nhà tiệc ly nói, Chúa đã sống lại thực và đã hiện ra với Simon. Hai môn đệ Emmaus cũng xác nhận điều đó và kể lại những gì đã xảy ra dọc đường, và họ đã nhận ra Chúa Giêsu như thế nào trong lúc Ngài bẻ bánh. Bình an cho các con. Mỗi lần Chúa Giêsu hiện ra sau khi sống lại, Ngài đều chào bình an cho các con, có nghĩa Thầy ở cùng các con. Chúa Giêsu là an bình và hy vọng của chúng ta. Vì thế, các môn đệ Emmaus tuyên xưng, chúng tôi cảm thấy như một ngọn lửa đốt cháy trong tâm hồn khi Ngài nói với chúng tôi dọc đường và giải thích Kinh Thánh cho chúng tôi. An bình đích thực, ấy là niềm vui mà thế gian không thể ban, và chỉ có thể đạt được bằng con đường thống hối, với sự thay đổi thực sự cuộc sống như ý nghĩa của năm Thánh đòi hỏi chúng ta. Cần phải lắng nghe điều Chúa Thánh Linh nói với 7 giáo đoàn, và chúng ta đã bàn đến trong bài suy niệm thứ 3, một bản tổng kết đầu thế kỷ 21. Một lần nữa, cần liên tục thoát ra khỏi tình trạng của một hội thánh đã đánh mất đức ái thuở ban đầu, một hội thánh dung thứ sự thờ thần tượng, đã chiều theo sự thỏa hiệp, ra khỏi tình trạng trì trệ của một hội thánh đang mê ngủ hoặc sống nguội lạnh trong sự tầm thường, để lập lại một giáo hội nghèo, một giáo hội lắng nghe thánh linh, giáo hội diệt thông. Để biến đổi lối sống phàm tục thành thần linh, đòi hỏi phải hoán cải, phải thay đổi toàn diện, cũng như sự thay đổi bắt đầu từ từ rồi tới cương quyết. Hai môn đệ trên đường Emmaus được lời Chúa và sự hiện diện sinh động của Chúa Kitô. Hoán cải đã đổi đường. Trước đây họ chạy trốn khỏi Jerusalem, thành phố của sự vấp phạm do cái chết của thầy họ gây nên. Nơi Ngài, họ đã đặt tất cả hy vọng. Giờ đây, không chút sợ hãi, họ quay trở về Jerusalem, thành phố nơi Chúa của họ đã chết và sống lại. Một niềm vui không ai có thể tước đoạt khỏi chúng ta. Nhờ thái độ thanh tẩy trở về với Chúa Kitô, buồn sầu của chúng ta biến thành vui mừng. Chúa Giêsu đã hứa điều đó và nay Ngài thực hiện. Ưu sầu của các con sẽ biến thành hoan lạc. Thầy sẽ thấy các con và tâm hồn các con sẽ vui mừng, và không ai có thể lấy mất niềm vui của các con. Ngài thật là người bạn trung tín. Các môn đệ lại thấy Ngài và họ cảm nghiệm niềm vui của một sự hiện diện mà không ai có thể tước đoạt được. Không ai có thể cho chúng ta niềm vui vượt lên trên mọi khả năng và mọi kiến thức của con người. Trên trần gian này, người ta săn sóc một bệnh nhân bao lâu họ còn sống, nhưng có ai tìm cách săn sóc một người chết? Làm như thế là điên. Trái lại, Chúa Giêsu đã chết, được mai táng và đã sống lại. Từ đó phát sinh niềm vui của chúng ta, một niềm vui vô biên, luôn mới mẻ, trường cửu, vì là niềm vui thần linh. Ôi sự tươi đẹp vừa cổ kính vừa mới mẻ, con đã yêu mến Ngài muộn quá. Lời than thở của Thánh Augustino. Lịch sử ngày nay không thiếu những trường hợp trong đó hội thánh sống trong hy vọng giữa thất vọng. Trong đau khổ chỉ cảm thấy bị Chúa Cha bỏ rơi. Trong đau khổ vì sự chia rẽ
giữa các Kitô hữu, và trong đau khổ vì tử đạo và vì thân phận thiểu số. Nhưng cũng chính hội thánh ấy là đối tượng lời hứa mà sách Khải Huyền nhắm tới, sẽ không còn chết chóc, tan tóc, than vang, vất vả vì những gì quá khứ đã qua đi. Sẽ có một trời mới và một đất mới. Chúng ta đã bắt đầu cuộc tĩnh tâm với cuộc hành trình của Thánh Tổ Phụ trong sách Tháng Kế. Giờ đây, chúng tôi chiêm ngưỡng viễn tượng hòa bình của sách Khải Huyền. Đức Kitô ở giữa chúng ta nhờ tình thương, an bình mà Chúa Giêsu loan báo cho các môn đệ được thể hiện trong tình thương giới răn mới đó. Trong đó, Chúa Giêsu đã gồm tóm 10 giới răn của Ma-se: mến Chúa, yêu người. Trong tình thương, tâm hồn được giải hòa, được hiệp nhất và phục hồi được niềm an bình mà Chúa dành cho chúng ta khi tạo dựng nên chúng ta. Ngày 18 tháng 1 năm 2000, qua nghi thức mở cửa thánh tại đền thờ Thánh Phaolô ngoại thành, trong một lúc lời cầu nguyện hầu như có tính chất tiên tri, chúng ta đã cảm nhận được nền hòa bình đại kết được biểu lộ qua việc chúc bình an như dấu chỉ bác ái đối với nhau. Trong tâm hồn chúng ta còn vang dội những lời của phụng vụ Byzantine được đọc lên trong lúc đó: chúng ta hãy yêu thương nhau để trong tinh thần hiệp nhất chúng ta tuyên xưng niềm tin nơi Chúa, Chúa Cha, Chúa Con và Chúa Thánh Thần. Và những lời của bài bình ca cổ kính vẫn được vang lên trong phụng vụ Roma ngày thứ 5 tuần thánh: Ubi Caritas, đâu có tình yêu thương, ở đấy có Đức Chúa Trời. Ngài đã tập hợp tất cả chúng ta trong Chúa Kitô là tình thương. Chúng ta hãy vui mừng hoan hỷ trong Chúa, hãy kính sợ và yêu mến Thiên Chúa hằng sống, và hãy yêu nhau với tâm hồn chân thành. Hãy tránh chia rẽ giữa chúng ta, loại bỏ những cuộc tranh giành xấu xa, những cãi vã, và xin Chúa Kitô ngự trị giữa chúng ta. Chúa Kitô ở giữa chúng ta như niềm an bình và như sự hòa giải của chúng ta, khi chúng ta yêu mến Thiên Chúa và yêu thương nhau. Hy vọng câu chuyện hai môn đệ đi làm Emau nhắc nhở tất cả chúng ta về một thực tại vui mừng của kinh nghiệm Kitô giáo, sự hiện diện trường cửu của Chúa Kitô phục sinh trong hội thánh. Đó là một sự hiện diện sống động và thực sự trong lời Chúa, trong các bí tích và trong thánh thể. Nhưng Ngài còn hiện diện nơi cả con người và giữa họ với nhau, nơi các thừa tác viên của hội thánh, nơi người nghèo và nơi tất cả mọi người anh em. Khi cử hành năm đại toàn xá 2000, chúng ta có thể nói như Đức Thánh Cha đã nhắc nhở chúng ta rằng nỗi vui mừng của chúng ta là Chúa Kitô, nhưng Ngài cũng là hoan lạc của chúng ta. Từ 2000 năm nay, hội thánh sống bằng sự hiện diện ấy, và khi nhìn về tương lai, hội thánh hy vọng nơi lời hứa của Chúa Giêsu, Thầy ở cùng các con mỗi ngày cho đến tận thế. Chúng ta phải là chứng nhân về sự hiện diện và niềm hy vọng ấy, nhưng làm sao chúng ta có thể làm như thế được trong niềm vui của những chứng nhân đáng tin cậy? Trong những ngày này, chúng ta đã cùng nhau sống phần nào của hành trình trên đường Emau. Trong lúc kết thúc cuộc tĩnh tâm và để lại một vài kỷ niệm như thói quen, chúng ta có thể tóm tắt sự quyết tâm của chúng ta trong một vài lời sắc son. Tôi muốn nói là quanh đấng kế vị Thánh Phêrô, chúng ta cùng nhau cam kết sẽ thật sự trở nên những chứng nhân vui tươi của niềm hy vọng.
Chúng ta hãy học nơi các môn đệ Emau và phản ứng như các ngài. Chúng ta hãy trở về Jerusalem. Chúng ta hãy trở về nguồn gốc của tin mừng, liên tục trở về Jerusalem như Đức Thánh Cha làm trong năm thánh này. Một cuộc trở về nguồn, về trung tâm của hội thánh, nơi Chúa Giêsu đã dạy dỗ, đã chịu khổ nạn, đã chết và được an táng. Mọi sự kể như hết rồi. Phi-la-tô đã sai lính canh giữ mồ Chúa Giêsu. Những người Do Thái đã lăn tảng đá lớn chặn cửa mồ. Họ muốn tiêu diệt Ngài mãi mãi, xóa bỏ Ngài khỏi ký ức của mọi người, của các môn đệ Ngài. Nhưng tại Jerusalem, Chúa Giêsu đã sống lại và Ngài đã hiện ra với nhiều người trong hội thánh. Hội thánh vui mừng vì Chúa Giêsu đã nói: các con đừng sợ, Thầy đã thắng thế gian. Cùng với hai môn đệ trên đường Emau, chúng ta hãy trở về với tinh thần chân chính của tin mừng, trở về để biến mầu nhiệm phục sinh thành nguồn hy vọng của chúng ta. Chúng ta hãy hiệp nhất với cộng đoàn giáo hội Văn-phê-rô. Đây là phản ứng thứ hai trong nhà tiệc ly. Các môn đệ Emau tìm lại cộng đoàn hội thánh, và Phê-rô, người môn đệ được Chúa Giêsu hứa ủy thác hội thánh cho Ngài. Chính Phê-rô đã được Chúa dành cho một cuộc hiện ra đặc biệt. Chúa đã hiện ra với Simon. Thánh Phê-rô giữ một vai trò cốt yếu trong việc hiệp nhất giáo hội. Vì thế, Chúa Giêsu đã ban cho Thánh Phê-rô và các đấng kế vị Phê-rô một ân đặc biệt, ơn tử đạo, để làm chứng đức tin nơi Chúa Giêsu. Thánh Phê-rô tuyên xưng đức tin nơi Đức Kitô, con Thiên Chúa hằng sống. Thánh nhân chạy đến mồ và nhận thấy Chúa đã sống lại. Trước mặt Chúa Giêsu và các môn đệ khác, Phê-rô tuyên xưng lòng yêu mến Thầy, và tại Roma, trên đồi Vatican, Ngài nghiêm ấn lời tuyên xưng đức tin và lòng yêu mến tuyệt đối này bằng chính máu của mình. Tính chất Phê-rô của hội thánh cũng là điều này: hiệp nhất trong đức tin và trong tình yêu đối với Chúa Kitô quanh Phê-rô, bởi vì trong bản chất yêu thương phục vụ hội thánh là một duy nhất. Cùng với Đức Maria mẹ Chúa Giêsu, tuy các sách tin mừng không nói, nhưng trực giác của Thiên Chúa, của dân Chúa đều xác nhận điểm này. Trong cộng đồng, các môn đệ vắng bóng sự hiện diện thể lý của Thầy. Trước và nhất là sau khi Chúa về trời, Đức Maria mẹ Chúa Giêsu bảo đảm sự liên tục phù trợ của Chúa và sự chắc chắn về lời hứa ban Chúa Thánh Thần. Đức Maria với tư cách làm mẹ là tự nhiên dẫn chúng ta đến con của mẹ. Đức Maria đầy ơn phúc, đầy thánh linh, bảo đảm sự đổ tràn Chúa Thánh Thần trong tương lai. Là mẹ Chúa Giêsu, mẹ toàn thánh, biểu lộ đặc tính thánh mẫu của hội thánh. Một hội thánh gia đình, một hội thánh đầy tình huynh đệ, đón tiếp và liên đới. Với mẹ Maria, chúng ta cảm thấy mình là anh em, hiệp nhất trong sự tuyên xưng Chúa Kitô. Với tâm hồn từ nhân của mẹ, chúng ta cảm thấy cởi mở đối với mọi người. Và hội thánh có đặc tính công giáo với những chiều kích của mẹ, là mẹ hiệp nhất. Mẹ mở rộng vòng tay ôm lấy mọi người con tản mát các nơi trên thế giới. Mẹ Maria là tình thương được đón nhận, đáp trả và chia sẻ, là mẫu mực của hội thánh, mầu nhiệm, hiệp thông và truyền giáo. Tôi tin hội thánh duy nhất, thánh thiện, công giáo, tông truyền và vui tươi.
chúng ta đã bắt đầu tuần tĩnh tâm này với sách Gia Phả, nhắc đến ơn gọi của tổ phụ Abraham và kết thúc với Abraham. Hy vọng của chúng ta là Chúa Giêsu, đấng cứu thế duy nhất, đang đợi chờ chúng ta trong niềm vui vĩnh cửu của bữa tiệc, nơi mà người nghèo Lazaro đang ở trong lòng Abraham. Ngày qua ngày, chúng ta tiến bước, gieo vải những hạt giống hy vọng cho một mùa xuân mới của hội thánh duy nhất, thánh thiện, công giáo, tôn truyền và vui tươi. Chúa Giêsu đã đến trong thế gian, và ngôi lời đã làm người và đến ở giữa chúng ta. Tôi loan báo cho anh em một tin vui lớn: Đức Kitô đã sinh ra, thời cánh chung đã khởi đầu, cho dù mới ở giai đoạn chớm nở và sẽ chỉ kết thúc trên trời. Trong cuộc đời trần thế này, chúng ta được niềm vui của hy vọng, vì Thiên Chúa không những hứa ơn cứu độ cho các cha ông chúng ta, cho Abraham và cho dòng dõi ông đến muôn đời, nhưng còn thề cam kết với Abraham, tổ phụ chúng ta. Niềm vui của chúng ta càng lớn hơn và càng khôn tả, vì được chính Thiên Chúa bảo đảm. Nếu một tín hữu hành hương đến Roma và được phủ giáo hoàng cho một vé dự buổi tiếp kiến của Đức Giáo hoàng, thì người ấy sung sướng vui mừng vì hy vọng chắc mình sẽ được thấy Đức Thánh Cha. Cũng vậy, chúng ta càng có lý do để tràn đầy vui mừng. Chúng ta đã được chịu phép rửa tội, được phủ thiên quốc với vị đặc trách là Thánh Phêrô, tặng cho một vé để gặp 3 ngôi chí thánh. Vé ấy đã ở trong túi chúng ta, và như thế, trong mỗi giây phút chúng ta đều chìm đắm trong niềm vui, vui mừng, bao la, bất tận của hy vọng. Chúa Giêsu nói với người Do Thái: Abraham tổ phụ các ông vui mừng vì hy vọng được thấy ngày của ta. Ông đã thấy và vui mừng. Lời Đức Thánh Cha kết thúc tuần tĩnh tâm. Vào cuối tuần tĩnh tâm, tôi cảm tạ Chúa vì Người đã cho tôi được vui mừng chia sẻ với anh em những ngày ân phúc và cầu nguyện này. Đó là những ngày lắng nghe một cách nồng nhiệt và lâu dài tiếng Chúa Thánh Thần nói với tâm hồn chúng ta trong thinh lặng và trong sự chăm chú suy niệm lời Chúa. Đó là những ngày sống kinh nghiệm cộng đồng cao độ như các tông đồ trong nhà tiệc ly, tất cả đều chăm chỉ và đồng lòng trong lời cầu nguyện, cùng với Đức Maria, mẹ Chúa Giêsu và các anh em của Chúa. Tôi cũng nhân danh mỗi người trong anh em cảm ơn Đức cha Phaxico Xavie Nguyễn Văn Thuận rất quý mến, Chủ tịch Hội đồng Tòa Thánh Công lý và Hòa bình. Với sự đơn sơ và đầy tinh thần thiêng liêng, Đức cha đã hướng dẫn chúng ta trong việc đào sâu ơn gọi của chúng ta là trở thành những chứng nhân của niềm hy vọng theo tinh thần tin mừng vào đầu ngàn năm thứ 3 này. Với tư cách là chứng nhân của Thánh giá trong những năm dài ngục tù tại Việt Nam, Đức cha đã kể lại cho chúng ta nhiều sự kiện và giai thoại trong thời gian bị giam cầm, và qua đó củng cố trong chúng ta niềm xác tín đầy an ủi, dù khi tất cả sụp đổ quanh chúng ta và có lẽ cả trong nội tâm chúng ta nữa. Chúa Kitô vẫn mãi mãi nâng đỡ chúng ta. Chúng ta biết ơn Đức Tổng Giám mục Nguyễn Văn Thuận, người mà trong tù chỉ là ông Thuận, vì chứng tá của Đức Cha, một chứng tá có ý nghĩa hơn bao giờ hết trong năm toàn xá này. Chúa Kitô chịu đóng đinh và sống lại là niềm hy vọng duy nhất của chúng ta. Được ơn phù trợ của Chúa làm cho vững mạnh, các môn đệ của Ngài đã trở thành những con người hy vọng, không phải thứ hy vọng chóng qua,
để rồi làm cho tâm hồn chúng ta mệt mỏi và thất vọng, nhưng là niềm hy vọng chân thực. Hồng ân của Thiên Chúa được nâng đỡ từ trời cao, nằm đạt tới thiện hảo tối cao và chắc chắn sẽ đạt tới thiện hảo ấy. Thế giới ngày nay rất cần niềm hy vọng ấy. Năm đại toàn xá chúng ta đang cử hành, giúp đưa chúng ta từ từ đào sâu những lý lẽ của niềm hy vọng Kitô giáo. Chúng đòi hỏi và tạo điều kiện thuận lợi để chúng ta gia tăng niềm tín thác nơi Chúa và càng ngày càng tỏ ra cởi mở quảng đại đối với anh chị em mình. Xin mẹ Maria, mẹ của niềm hy vọng mà tối hôm qua vị giảng thuyết đã mời chúng ta chiêm ngưỡng như mẫu gương của giáo hội, cầu bầu cho chúng ta được niềm vui của hy vọng, để chúng ta cũng được sự hiện diện của Chúa Kitô biến đổi buồn sầu của chúng ta thành vui mừng trong những lúc bị thử thách như đã xảy ra cho các môn đệ trên đường Emau. Nỗi buồn của các con trở thành vui mừng. Tristitia vestra vertetur in gaudium. Với tâm tình đó, tôi thành tốc chúc lành cho tất cả anh em và xin anh em tiếp tục đồng hành với tôi bằng lời cầu nguyện, nhất là trong cuộc hành hương tại Thánh Địa mà nếu Chúa muốn, tôi sẽ được vui mừng thực hiện trong tuần tới đây. Ngày 18 tháng 3 năm 2000, Gioan Phaolô đệ nhị